Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay chúng ta thực hiện món ăn sử dụng nguyên liệu chính là cá, rất đơn giản và ít tốn thời gian cho bữa ăn gia đình. Thành phẩm cá nhìn là thấy ngon mắt liền, vị mặn ngọt vừa vặn, thân cá được giữ nguyên vẹn, không bị nát, đặc biệt không hề có mùi tanh. Bên ngoài bám đều tỏi ớt rất là kích thích vị giác. Món này mà ăn với cơm trắng thì ngon khỏi chê luôn. Nào chúng ta cùng vào bếp thực hiện ngay cho nóng nha các bạn. Mời các bạn tham khảo qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo nguyên liệu trong phần mô tả của video nha. Chúng ta sẽ dùng cá này để chế biến nha. Cá này ở Mỹ gọi là silverside, còn tên tiếng Việt thì mình không biết gọi là cá gì. Bạn nào biết thì nhớ comment bên dưới nha. Cá đã được cắt bỏ đầu. Sau khi đã rã đông, các bạn nhớ là dùng dao nhỏ tách nhẹ bên trong bụng cá, lấy phần màng đen ra cho sạch để cá không bị tanh ha các bạn. Sau đó rửa qua nước muối và rửa lại với nước lạnh cho thiệt là sạch nha. Bây giờ mình ướp cá luôn nè. Cho cá vào đây và mình ướp vào 1 muỗng cà phê bột tỏi. Nếu không có bột tỏi thì các bạn có thể băm một ít tỏi và mình vắt lấy nước. Khoảng 2 muỗng cà phê mình ướp vào cá cho thơm và khi chiên sẽ không bị cháy. Kế đến thì mình cho 1/3 muỗng cà phê muối, 1/3 muỗng cà phê tiêu, nửa muỗng cà phê bột ớt paprika để thêm màu sắc và giúp cá thơm hơn, khử mùi tanh nữa đó các bạn. Các bạn có thể thay thế bằng một chút bột nghệ cũng được ha. 1 muỗng cà phê nước mắm, trong khi chờ cá ngấm gia vị thì mình băm tỏi ha. Các bạn dùng 4 đến 5 tép tỏi khoảng 20g, băm nhỏ ra. Còn ớt thì mình tùy thích nha các bạn. Mình dùng 4 trái ớt cay, lấy hạt ra băm nhỏ và thêm một ít ớt không cay để thêm màu sắc cho món ăn. Nếu có ớt sừng thì các bạn dùng cho đỡ cay nha. Trước khi chiên cá thì mình sẽ tẩm bột cho cá nè. Mình dùng khoảng 3 muỗng canh bột chiên giòn. Cho bột vào từ từ và trộn đều. Xóc lên cho bột áo đều vào cá. Món này các bạn có thể sử dụng cá lồng tông nè, cá bóng con nhỏ để mình có thể ăn luôn xương. Đối với cá nhỏ thì mình chiên sẽ giòn hơn nha. Hoặc là dùng phí lê cá đó, cắt nhỏ ra rồi mình chiên cũng rất ngon đó các bạn. Mình áo một lớp bột mỏng như vậy là được rồi. Mình bắt đầu chiên luôn đây. Cho dầu vào chảo nhiều một chút để chiên ngập dầu ha các bạn. Mở lửa lớn cho dầu nhanh sôi. Thử đũa thấy dầu sôi nhẹ xung quanh là được rồi. Mình hạ mức lửa vừa và cho cá vào chiên nè. Chờ cá săn lại khoảng 2 phút rồi mình đảo nhẹ để cá không bị gãy nha. Và thỉnh thoảng các bạn trộn nhẹ để cá được vàng đều ha. Nếu làm nhiều các bạn có thể chiên từng đợt và mình cho vào cùng lúc để bảo đảm là cá được vàng đều. Vàng như vậy là được rồi nè. Mình dùng vợt vớt ra và mình cho lên rổ hoặc giấy thấm dầu ha các bạn. Thời gian chiên là khoảng từ 8 đến 10 phút tùy theo cá nha các bạn. Còn dầu này á, thì các bạn lượt lại và dùng được 2 lần chiên nữa đó. Bước tiếp theo thì mình cho vào chảo 1 muỗng canh dầu. Cho phần tỏi vào nè. Phi lên cho thơm. Sau 1 phút á, thì mình cho ớt vào, trộn đều lên và mình tạm tắt bếp. Mình cho vào 2 muỗng cà phê nước mắm, 2 muỗng cà phê đường và mình mở lửa trở lại. Để lửa nhỏ thôi nha các bạn. Trộn đều lên cho đường tan. Xong rồi mình cho cá vào và mình trộn đều lên cho gia vị cũng như tỏi ớt nó thấm sâu và áo đều xung quanh cá. Rồi mình tắt bếp.
Thơm quá, nhìn hấp dẫn chưa nè các bạn. Mình cho ra đĩa trang trí chút cho đẹp mắt nha. Và mình dùng cơm thôi các bạn ơi. Cá chiên nước mắm hơi giòn nhẹ bên ngoài, vị mặn vừa phải, vị ngọt nhẹ, thơm mùi nước mắm đặc trưng. Thêm mùi thơm của tỏi, cay nhẹ của ớt nữa. Đơn giản vậy thôi mà rất ngon đó các bạn. Ăn với cơm rất là bắt luôn, còn làm món nhắm thì hấp dẫn lắm nha. Chúc các bạn có những bữa cơm gia đình thật ngon miệng với món cá chiên nước mắm này nha. Nếu thích cách chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem, bấm đăng ký để xem những video mới của mình nha. Các bạn cũng có thể truy cập website cubabinhdương.com để tham khảo dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ kênh. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo nha.